Xin chào các bạn, đầu tháng 10 năm 2025, Mỹ tuyên bố áp thuế bổ sung 100% lên hàng nhập từ Trung Quốc, có hiệu lực từ tháng 11. Nghe thì giống như những đòn thương mại kiểu cũ, đó là Mỹ đánh thuế, Trung Quốc thì trả đũa. Nhưng lần này, phía sau nó là một cuộc chiến tài nguyên, đặc biệt là cuộc chiến đất hiếm. Trung Quốc hiện nay là cường quốc thống trị đất hiếm toàn cầu, sản xuất hơn 70% lượng đất hiếm của thế giới. Có những nguồn nói rằng con số thậm chí còn lớn hơn nhiều. Đây là những nguyên tố không thể thiếu trong mọi ngành công nghệ, từ điện thoại, xe điện, máy bay chiến đấu cho đến vệ tinh và chip bán dẫn. Nếu không có đất hiếm, thế giới hiện đại gần như sẽ tê liệt. Điện thoại sẽ không kêu, ô tô sẽ không chạy và radar sẽ không xoay. Mỹ hiểu rất rõ điều đó và họ bắt đầu lo ngại khi Trung Quốc kiểm soát quá chặt nguồn cung. Trong vài năm gần đây, Trung Quốc thậm chí còn giới hạn xuất khẩu một số nguyên tố quan trọng, những thứ cực kỳ cần cho chip và vũ khí. Và khi Trung Quốc siết chặt, Mỹ và phương Tây thấy mình bị cô lập. Cho nên, thay vì ngồi chờ, Mỹ đã quyết định ra đòn trước, đánh thuế nặng để ép chuỗi cung ứng thế giới rời khỏi Trung Quốc. Vì sao đất hiếm lại quý đến như vậy? Và vì sao lại nói Việt Nam có thể trở thành Ả Rập Xê Út mới? Đất hiếm thì đương nhiên nó phải là hiếm. Nó là nhóm 17 nguyên tố kim loại đặc biệt nằm rải rác trong lòng đất, rất khó tách và cực kỳ quan trọng cho công nghệ hiện đại. Trong điện thoại của bạn, trong loa, trong camera, trong pin, tất cả đều có đất hiếm. Một chiếc xe Tesla của Mỹ cần 10 cân đất hiếm để chạy. Còn một chiếc tiêm kích F-35 thì cũng dùng tới 400 cân đất hiếm. Đó là lý do vì sao người ta nói ai kiểm soát được đất hiếm, người đó nắm công nghệ của thế giới. Nhưng khai thác đất hiếm không hề đơn giản. Quặng chứa rất nhiều tạp chất và kim loại phóng xạ. Quá trình tinh luyện cần dùng axit cực mạnh, tạo ra lượng chất thải khổng lồ. Chính vì ô nhiễm quá nặng mà nhiều nước phương Tây đã bỏ nghề. Chỉ còn lại Trung Quốc dám làm và họ cũng có nhiều đất hiếm để mà làm. Họ chịu ô nhiễm để đổi lấy công nghệ và nhờ thế, suốt mấy chục năm qua, Trung Quốc vừa làm nhà máy của thế giới, vừa là người giữ chìa khóa công nghệ của thế giới. Tất cả đều liên quan đến đất hiếm. Còn Việt Nam thì ở đâu? Tại sao lại có câu chuyện liên quan đến Việt Nam ở đây? Bởi vì ít ai biết rằng Việt Nam đang đứng thứ 2 thế giới về trữ lượng đất hiếm, chỉ sau Trung Quốc. Theo Cục Khảo sát Địa chất Mỹ, Việt Nam có khoảng 22 triệu tấn đất hiếm, trong khi Trung Quốc có khoảng 44 triệu tấn. Việt Nam rất nhỏ, nhỏ hơn rất nhiều lần so với Trung Quốc, nhưng trữ lượng bằng hẳn một nửa Trung Quốc. Đó là một con số rất lớn. 22 triệu tấn nghe có vẻ khô khan, nhưng mà để dễ hình dung, nó nhiều gấp khoảng 10 lần Mỹ và bằng cả Brazil cũng như Ấn Độ cộng lại. Phần lớn đất hiếm của Việt Nam thì nằm ở vùng cũng không phải là xa Trung Quốc quá, đó là vùng Tây Bắc. Đặc biệt là mỏ Đông Pao của Lai Châu, được coi là mỏ đất hiếm lớn nhất của Đông Nam Á. Ngoài ra còn có cả ở Yên Bái và Lào Cai, bây giờ thì đều là Lào Cai mới cả rồi. Có ở Nghệ An và có rải rác trong dãy Trường Sơn. Nói nôm na, nếu bạn đào sâu ở vùng núi, rất có thể bạn đang đứng trên một kho báu công nghệ của thế kỷ 21, đó là đất hiếm. Nhưng tại sao trong câu chuyện mà Mỹ, Trung Quốc liên quan đến đất hiếm thì tại sao Mỹ bây giờ không nhập đất hiếm từ Việt Nam chẳng hạn? Bởi vì Việt Nam vẫn chưa khai thác. Nghe thì tiếc, có hàng triệu tấn kim loại quý mà ta vẫn để dưới lòng đất. Đây là cái mà Mỹ thích, Hàn Quốc thích, Nhật Bản thích, tất cả các nước đều đang thích. Nhưng lý do thì rất dễ hiểu. Đất hiếm cực kỳ khó khai thác và cực kỳ độc hại khi khai thác. Đầu tiên, tách đất hiếm ra khỏi quặng là cả một quá trình dài, dùng nhiều hóa chất mạnh. Mỗi tấn đất hiếm tinh luyện có thể thải ra hàng nghìn tấn bùn axit và chất phóng xạ. Nếu mà không làm cẩn thận, cả sông, cả suối, cả rừng sẽ bị nhiễm độc. Trung Quốc đã từng trả giá cho điều này và họ là một ví dụ rất trực quan. Hàng chục khu vực ở Nội Mông và ở Giang Tây đã bị biến thành những thung lũng chết vì ô nhiễm môi trường. Thứ hai, ngay cả khi Việt Nam dám làm mà muốn làm thì cũng chưa có công nghệ tinh luyện riêng, chưa có doanh nghiệp nào đủ vốn, đủ kinh nghiệm để mà xây dựng. Xây một nhà máy xử lý kiểu này tốn hàng trăm triệu đô, lại phải có cả một đội ngũ kỹ sư hóa chất, có cả phòng thí nghiệm, có cả hồ chứa chất thải. Nếu mà làm vội làm gấp, chỉ vài năm là môi trường nát ngay. Vì thế, dù có tài nguyên, Việt Nam vẫn đi chậm, đi cẩn thận, quan sát kỹ, chờ thời điểm và đối tác phù hợp. Ở trên mạng thì có một số người bảo là Việt Nam chưa khai thác đất hiếm mà đã bán đất hiếm đi thì chưa đúng. Thực ra nói bán ở đây không phải là bán đất hiếm thật, tức là múc lên và bán. Ở đây là bán quyền khảo sát, quyền hợp tác và quyền đầu tư khai thác ở trong tương lai. Những công ty nước ngoài từ Nhật, từ Mỹ, từ Úc, từ Hàn họ rất là muốn nhảy vào vì họ cần nguồn cung mới ngoài Trung Quốc. Cho nên họ đã đặt chỗ trước
sẵn sàng bỏ vốn miễn là có quyền khai thác khi Việt Nam cho phép. Chúng ta vẫn gọi vui là chưa đào mà đã có người xếp hàng mua lốt rồi. Trở lại với câu chuyện liên quan đến Mỹ, Trung Quốc, đất hiếm và Việt Nam. Khi Mỹ áp thuế 100% lên hàng Trung Quốc, họ muốn buộc các chuỗi cung ứng rời khỏi Trung Quốc. Và trong mắt các tập đoàn công nghệ, Việt Nam nổi lên như một điểm đến mới. Không chỉ vì lao động rẻ mà còn vì có nguồn nguyên liệu chiến lược, đó là đất hiếm. Về lao động hay là những yếu tố khác thì chúng ta nói mãi ở trong những video trước rồi. Nếu Mỹ, nếu Nhật, nếu Hàn chuyển nhà máy sang Việt Nam, họ có thể vừa sản xuất, vừa lấy nguyên liệu tại chỗ, giảm chi phí vận chuyển và tránh thuế. Trong đó có một nguyên liệu quan trọng là đất hiếm. Đó là một lợi thế cực kỳ lớn và hiếm nước nào có được. Nhiều chuyên gia nói rằng Việt Nam đang đứng trước khoảnh khắc vàng, vừa có tài nguyên đất hiếm lại vừa có cơ hội. Nhưng cũng có những rủi ro, bởi vì khi Việt Nam hợp tác với Mỹ thì Trung Quốc có thể sẽ cảm thấy không vui. Còn nếu ta để Trung Quốc đầu tư ngược vào khai thác thì Mỹ có khi họ lại dè chừng. Cả hai đều muốn ta đứng về phía của họ, trong khi chúng ta luôn giữ lập trường trung lập và khôn ngoan. Đó là một bài toán không hề đơn giản. Còn nếu cái đất hiếm kia mà Việt Nam chỉ khai thác rồi lại bán quặng thô thì lại đi vào cái vết xe đổ ngày xưa, đó là bán rẻ tài nguyên và lại mua đắt sản phẩm. 1 tấn quặng đất hiếm thô chỉ có giá vài trăm đô, nhưng sau khi tinh luyện nó có thể có giá tăng gấp 10 lần và chúng ta lại phải nhập ngược lại. Cho nên cái mà Việt Nam cần bây giờ không phải là cái cuốc, không phải là cái máy xúc, mà là nhà máy tinh luyện sạch và công nghệ chế biến sâu. Việt Nam thì đang nghiên cứu cái này rồi. Nếu mọi thứ suôn sẻ, chỉ vài năm nữa Việt Nam có thể xuất khẩu đất hiếm tinh luyện, chứ không chỉ là đống quặng nằm im thim lìm dưới lòng đất. Và đây sẽ là cơ hội để Việt Nam trở thành Ả Rập Xê Út mới. Thế kỷ 20, dầu là máu của thế giới. Ai có dầu, người đó có tiền, người đó có quyền, người đó có tất cả. Ngày xưa nhắc đến Ả Rập Xê Út thì người ta nghĩ ngay đến dầu mỏ, thứ biến một vùng sa mạc khô cằn thành đế chế của tỷ phú. Từ những người chăn lạc đà trở thành những ông hoàng. Nhưng thời thế giờ đã thay đổi. Khi thế giới chuyển sang xe điện, chuyển sang năng lượng xanh, chuyển sang công nghệ cao, thứ mới đang được tìm kiếm không còn là dầu mỏ nữa, mà đó là đất hiếm. Và thật tình cờ và bất ngờ thay, Việt Nam lại đang nằm trên kho báu ấy. Một đất nước nhỏ bé nhưng lại có tới 22 triệu tấn đất hiếm, xếp thứ 2 thế giới, chỉ sau Trung Quốc. Thế nên nhiều người tin rằng nếu Ả Rập Xê Út từng làm giàu nhờ dầu mỏ thì Việt Nam hoàn toàn có thể làm giàu nhờ đất hiếm, nguyên liệu mà cả thế giới đang khát khao. Thế giới bây giờ sống nhờ công nghệ, mà công nghệ thì sống nhờ đất hiếm. Nói cách khác, ai nắm được đất hiếm, người đó nắm tương lai. Cũng giống như Ả Rập Xê Út từng nắm dầu, cả thế giới sẽ phải phụ thuộc. Nếu biết đầu tư bài bản, học công nghệ tinh luyện sạch, bảo vệ môi trường và không bán rẻ tài nguyên, thì Việt Nam có thể trở thành nhà cung cấp đất hiếm hàng đầu thế giới, giống như cái cách mà Ả Rập Xê Út đã trở thành ông vua dầu mỏ. Việt Nam của chúng ta ngày hôm nay vẫn sống chủ yếu nhờ nông sản, dệt may và xuất khẩu gia công. Giá trị thấp, dễ bị thay thế, phụ thuộc vào thị trường nước ngoài. Nhưng nếu chuyển hướng sang xuất khẩu vật liệu công nghệ cao như đất hiếm tinh luyện, hoặc chúng ta kết hợp với sản xuất tại chỗ như là pin, nam châm hay là chip, thì giá trị một container hàng sẽ cao gấp hàng chục lần so với gạo hay là cà phê. Hãy hình dung, từ chỗ chỉ xuất khẩu quần áo, xuất khẩu nông sản, Việt Nam xuất khẩu nguyên liệu để chế tạo iPhone, ra Tesla hay là radar quân sự. Đó sẽ là một bước nhảy vọt ngoạn mục từ nước công xưởng giá rẻ trở thành nguồn cung chiến lược của nhân loại. Đó là giấc mơ mà đất hiếm có thể biến thành hiện thực. Ai cũng cần nguồn đất hiếm mới, ổn định và sạch hơn. Và trong mắt họ, Việt Nam là lựa chọn sáng giá, chính trị ổn định, tài nguyên thì lớn. Nếu biết chơi đúng bài và dùng đúng cách, Việt Nam có thể hợp tác với các nước lớn, nhận công nghệ, nhận vốn và vẫn giữ được chủ quyền tài nguyên. Đó là cách biến kho báu dưới lòng đất trở thành sức mạnh quốc gia trên bàn cờ toàn cầu. Giống như Ả Rập Xê Út dùng dầu để định hình chính trị tại Trung Đông, Việt Nam có thể sử dụng đất hiếm để nâng vị thế của mình tại châu Á. Thế nên nói, Việt Nam trở thành phiên bản 2.0 của Ả Rập Xê Út, đó là điều hoàn toàn có thể trở thành hiện thực. Đất hiếm chính là vàng xanh của thời đại mới. Khi thế giới tiến vào kỷ nguyên năng lượng sạch, Việt Nam đang đứng ở đúng nơi, đúng lúc. Khi Mỹ áp thuế 100% với Trung Quốc, thế giới rung chuyển. Giữa những cơn sóng ấy, Việt Nam nổi lên như một bến đỗ an toàn, giàu tài nguyên và đầy tiềm năng. Câu chuyện không chỉ là thương mại, không chỉ là tiền, không chỉ là thuế, mà còn liên quan đến quyền lực tài nguyên của nhân loại. Nếu biết tận dụng, Việt Nam có thể không chỉ là người đứng ngoài cuộc, mà là người nắm quân bài vàng, đất hiếm. Thứ kim loại tưởng như vô tri dưới lòng đất kia, thực ra chứa sức mạnh khiến cả thế giới phải dè chừng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ.
Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.